thấy khu vườn của bố cũng rất là rộng rãi. Lát nữa mình sẽ bảo bố rồi mình cũng sẽ đi xin việc làm. Nhưng ở đây mình cũng chưa quen biết ai. Mình cũng cảm thấy rất là khó khăn. Không biết Duyên bây giờ ở trang trại như thế nào rồi nhỉ? Những lúc mà Duyên giúp đỡ mình lại không biết trân trọng. Mình toàn làm phiền và gây phiền phức cho cô ấy thôi. Mà bây giờ trời cũng sắp mưa rồi. Không biết mình có đi xin được việc không nhỉ? Bố ơi, có khi là bây giờ con phải tranh thủ đi xin việc đây ạ. Tôi thấy trời cũng đang chuẩn bị mưa này, con đi nào? Trời nó cũng có hạt mưa rồi. Con cứ ngồi đây, chờ tí nó tạnh mưa thì hãy đi xin việc ạ. Vâng ạ. Bố ạ, bây giờ con cũng cảm thấy rất là nhớ Duyên. Nhưng lúc mà Duyên đối xử tốt với con, nhưng con cũng không biết trân trọng. Con tưởng gây phiền phức đến với Duyên thôi ạ. Bố cũng nhớ Duyên lắm, nhưng mà thôi, con cứ đi xin việc đi. Không mình sắp xếp thời gian thì mình đi thăm Duyên sau cũng được. Vâng ạ. Bố ơi, từ hôm qua tới giờ không có tin tức gì của mẹ. Con cũng rất là lo lắng ạ. Nhưng con hỏi bố thì bố cũng không nói gì. Bây giờ bố có biết mẹ nào ở đâu không ạ? Con không phải lo lắng gì. Bây giờ mẹ con cũng về quê ngoại rồi. Con cũng cảm thấy rất là ngại. Vì con về đây ở với bố mà bây giờ mẹ phải chuyển đi ở với bên nhà ngoài ạ. Không phải lo chuyện đó đâu. Mẹ con về quê ngoại cũng có việc thôi mà. Thật là bố. Con nói là con đi xin việc, thì vậy bây giờ con định xin việc ở đâu? Đường đi với lại thì con cũng chưa quen nên con cũng chỉ đi xin việc ở quanh đây thôi bố ạ. Ai kêu con làm thì con sẽ làm. Thôi cố gắng lên ạ, để mà có thu nhập. Bố con nói với con là trong thời gian sắp tới con dòng họ của bố có việc. Nhưng lúc đó con có mặt mẹ về quê à bố? Mẹ về quê cũng được mà hôm đó chỉ cần bố có mặt là được rồi. Bây giờ thì bố và mẹ cũng nhiều tuổi rồi. Thì bố bây giờ đón con về đây thì cũng chỉ trông mong con rồi những lúc bố mẹ về già. Sau này có chỗ để mình nương tựa là con thì con cũng phải gánh một cái gánh nặng đối với bố mẹ đó. Không sao đâu bố ạ. Con sẽ cố gắng ạ. Bố hãy tin tưởng vào con ạ. Bố cũng chỉ mong làm sao mà con xin được một công việc làm cho nó ổn định. Bố biết rằng là những khó khăn của con thì con phải chịu được. Sau này bố mẹ cũng được nhờ vào con thôi. Vâng, không sao đâu bố ạ. Trước sau thì con cũng sẽ xin được việc làm ở đây thôi ạ. Bố thấy trời nó cũng mưa nô tạnh đi con ạ. Khả năng hôm nay con cũng chắc đã đi xin việc rồi không? Vâng, con cứ đợi khi nào trời tạnh thì con mới đi bố ạ. Cũng được. Bố ạ, vài ngày tới nếu con mà không xin được việc làm thì con sẽ đi nhà phế liệu ạ. Chứ con có cứ ở nhà như thế này thì cũng không được đâu ạ. Đấy, bố khuyên con cũng chỉ cố gắng làm sao mà đi xin được việc là tốt nhất. Còn đi đặt phế liệu thì nó bình thường như công việc của mọi ngày của con rồi. Vâng. Con mới tới đây con cũng chưa quen biết nhiều. Bố ở đây quen rồi bố biết chỗ nào họ tuyển người làm thì lát nữa tạnh mưa bố đưa con đi ạ. Con cứ yên tâm đi, bố sẽ đưa con đi. Không trời lo tạnh mưa hết bố nghỉ. Nhìn vườn đằng sau này của bố cũng rộng thật. Mà bố cũng trồng được nhiều cây ăn quả.
Mình phải cố gắng để tìm được một công việc ổn định để làm. Bố cũng đã đưa mình về đây rồi. Mình phải cố gắng đi làm để mình tích góp tiền. Sau này mình sẽ nuôi dưỡng bố mẹ về già. Sao trời cứ mưa suốt thế nhỉ? Bây giờ mình cũng chưa có công việc để làm. Mình cũng cảm thấy rất là sốt ruột. Nông cũng đang có vẻ lo lắng vì chưa xin được việc nào. Nhưng mà thôi, mình cũng nên động viên Nông và không phải lo lắng nhiều. Lát nữa thì mình cũng sẽ đưa Nông đi tìm việc làm. Nông à, con không phải lo lắng nhiều đâu. Lát nữa trời nó tạnh mưa thì bố sẽ đưa con đi tìm việc. Vâng, con cũng mong là như vậy bố ạ. Nếu như trường hợp mà trời ngày hôm nay nó không tạnh thì để đến mai bố đưa con đi tìm việc, không sao đâu. Miễn làm sao con cố gắng là được. Vâng, con cảm ơn bố ạ. Thôi con ơi, con cứ ra ghế ngồi đi, không phải suy nghĩ nhiều đâu. Rồi bố sẽ đưa con đi tìm việc làm. Bố ạ, bây giờ để con gọi cho Duyên. Con hỏi thăm tình hình sức khỏe của Duyên xem như thế nào rồi ạ. Con gọi điện được. Vâng. Con gọi đi để bố nói chuyện với Dương một lát. Vâng. Duyên bấm máy bận rồi bố ạ, không nghe máy đâu ạ. Nhưng mà chắc là Duyên vẫn giận con hay sao nên Duyên không nghe máy. Con gọi thêm một quần nữa xem Duyên có nghe không bố ạ. Con gọi. Duyên không nghe đâu bố ạ. Vậy à? Vâng. Chắc là Duyên vẫn giận con hay sao? Con nghĩ cũng là như vậy bố ạ. Mà gọi 2 cuộc không nghe chứ. Vâng. Thôi con ạ, nếu mà gọi Duyên không nghe máy thì thôi. Mình cũng chờ thời gian nữa Duyên nó bớt giận thì mình sẽ gọi vào để thăm sức khỏe Duyên sau. Vâng ạ. Con thấy trời cũng đỡ mưa hơi rồi bố ạ. Đâu cứ vào đây ngồi đi. Lúc nữa mà nó tạnh thì nó sẽ đưa con đi tìm việc.
Xin nha. Rau ngon quá làm sao để mua nhiều. Rau sạch đúng không? Rau thì nướng của tôi ngon thế. Rau này nó nắp quá ngon luôn ý. Cảm ơn. Thôi mình cứ tạm vào đây để trú mưa đấy. Khu nhà này bỏ hoang sao? Mình năm nay cũng là hơn 60 tuổi rồi. Mình không ngờ rằng là mình lại lâm vào cảnh này. Mình nghĩ đến ông ấy mà mình cũng thấy buồn. Thật ra từ trước đến giờ ông ấy vẫn muốn có đứa con để mà nuôi dưỡng mình và ông ấy về tuổi già. Mình cũng sinh cho ông ấy một đứa con gái nhưng mà cũng không còn, cho nên là ông ấy rất buồn. Ông ấy chỉ muốn mong có một đứa con để sau này phụng dưỡng tuổi về già. Ông ấy suy nghĩ cũng không sai, nhưng mà ông ấy đưa Long về đấy thì mình cũng không hài lòng. Từ khi mà mình biết Long đến giờ, Long cũng không phải là người tốt, mà công ăn việc làm cũng không được ổn định, mà bản thân cũng không lo được thì làm sao lo cho hai vợ chồng già được. Mình đã nói với ông ấy rồi là mình về quê. Thế anh em nhà mình cũng có cuộc sống riêng hết rồi. Thế mà mình về mình có ở nhờ đấy thì phiền đến họ. Mà việc của mình mà họ mà biết thì nó không hay. Bây giờ là mình cũng không biết đi đâu nữa. Mà mình bây giờ đến nhà Duyên ở nên làm phiền cho Duyên. Mà trong khi đó là có cả cậu Sung ở đấy rồi. Khu nhà này có vẻ là bỏ hoang lâu rồi, không có người ở. Thôi mình cứ vào đây dọn dẹp ở tạm vài ngày đã. Ở đây bụi bặm nhiều lá cây quá, mình phải ra kia lấy vài cái cành lá cây để mình làm tạm cái chổi để mình quét đi được.
sao mẹ mình lại ở đây vậy nhỉ? Mình tưởng bây giờ mẹ phải đang ở quê rồi chứ. Mẹ ơi, Duyên à, mẹ đang làm gì vậy? mẹ đang bẻ những cành cây này để mẹ làm cái chổi. Mẹ vào mà quét cái gian nhà kia để mẹ ở tạm con ạ. Sao mẹ phải làm như vậy ạ? Con tưởng mẹ đã về quê cùng với bố con rồi mà. Sao mẹ lại phải ở cái ngôi nhà này vậy? Mẹ cũng đã về quê rồi con ạ. Nhưng mà bố con vẫn đón Long về. Đó ở, nhưng mẹ cũng không đồng ý. Nếu mẹ không đồng ý cho anh Long ở đó thì mẹ nói với anh ấy là chuyển đi nơi khác đi. Sao mẹ phải vất vả đi từ miền Nam ra miền Bắc mà lại phải ở ngôi nhà hoang như thế này ạ? Mẹ cũng nói với ông ấy rồi. Nhưng ông ấy vẫn là muốn giữ Long ở lại. Để mà sau này Long nuôi dưỡng, phụ dưỡng cho ông ấy về già con ạ. Như vậy không được đâu mẹ. Mẹ cũng đã nói với ông ấy rồi. Ông ấy cũng quyết tâm là giữ Long ở lại. Cho nên là mẹ cũng không nghe con ạ. Nhưng đáng lẽ ra anh Long thấy vậy, anh Long phải tự biết ý mà chuyển đi chứ. Sao lại phải để mẹ rời khỏi ngôi nhà đó ạ? Long cũng muốn đi rồi. Nhưng bố con giữ Long ở lại con ạ. Bố con chỉ vì muốn giữ anh Long ở lại mà để cho mẹ rời nhà đến nơi xa xôi như thế này hay sao ạ? Mẹ cũng nói với bố con là mẹ về quê ngoại ở rồi con ạ. Nhưng sao mẹ không về đó ở mà mẹ lại muốn ở cái ngôi nhà này? Mẹ nghĩ rằng nếu mẹ tới đó thì mẹ lại làm phiền với mọi người con ạ. Nếu mẹ sợ làm phiền đến mọi người, sao mẹ không tới nhà con ở ạ? Con không muốn mẹ ở ngôi nhà này đâu ạ. Nếu như mà mẹ chuyển đến nhà con ở thì mẹ lại làm phiền đến các con. Không sao đâu mẹ ạ. Anh Sung cũng đi công tác dài ngày rồi. Mẹ cứ tới ở cùng con cho con đỡ buồn ạ. Không được đâu con ạ. Sung đi công tác rồi cũng sẽ về. Không sao đâu mẹ ạ. Nhà con cũng rộng mà. Con không muốn mẹ ở nơi vừa dột nát lại vừa hoang vắng như vậy đâu ạ. Không sao đâu con ạ. Mẹ ở tạm đây cũng được. Nếu như mẹ mà về với bố á, thì có Long ở đấy thì thà bằng mẹ ở ngay đây cho xong con ạ. Sao mẹ cứ phải làm khổ mình như vậy ạ? Nhà của mẹ thì mẹ cứ ở đi. Còn việc của anh Long thì mẹ và bố nói chuyện lại với nhau cũng được mà. Thôi, bây giờ mẹ cứ đem đồ đến nhà con ở tạm cũng được ạ. Con không muốn mẹ ở những nơi như thế này đâu. Như Duyên này, con có thể sắp xếp thời gian để cùng với mẹ để vào trong Nam để nói chuyện với ông, có được không con? Mẹ bảo con thu xếp thời gian để vào đó nói chuyện lại với bố con ạ. Nhưng con nghĩ rằng đây là chuyện riêng của bố mẹ. Con cũng không muốn can thiệp nhiều vào đâu ạ. Mà từ đây vào trong đó, nếu lượt đi cũng phải mất ít nhất 2 ngày. Còn 2 ngày để còn về nữa thì ít nhất cũng phải mất 4 ngày mẹ ạ. Trong khi ở ngoài này con còn có Cò và bé Nguyên còn đang đi học. Anh Sung thì cũng đang vắng nhà. Nên con nghĩ con không thể đi được đâu ạ. Nếu con không đi thì thôi, mẹ cũng ở đây cũng được. Mẹ sẽ không vào đó nữa đâu con ạ. Không được đâu mẹ ạ. Mẹ không thể ở đây được đâu. Mẹ cứ về ở nhà con đi. Thôi con ạ, mẹ cũng sẽ không về nhà con đâu. Mẹ ạ, mẹ phải nghe lời con chứ. Mẹ không thể ở nơi này được đâu. Tốt nhất là mẹ cứ về ở cùng con đi. Chứ ở đây con thấy cũng không an toàn. Nếu mẹ nói như vậy để con có thể cố gắng sắp xếp được, xem con có thể về quê cùng mẹ không ạ. Đồ đạc mẹ để ở trong kia phải không ạ? Để con ra lấy rồi chúng ta cùng về nhà con nhé. Cũng may là hôm nay con đi thu hoạch ngang qua đây nên con mới biết chuyện của mẹ. Chứ để mẹ ở ngôi nhà như thế này cũng không ổn đâu ạ. Chuyện gì cũng có cách giải quyết của nó. Chứ mẹ đừng làm như vậy, cũng chỉ thiệt cho bản thân mẹ thôi. Thôi, bây giờ mẹ cứ về nhà con nhé. Đi thôi ạ. Thế sao con lại đi thu hoạch xa như vậy con? Mẹ nhìn xa như vậy thôi, chứ con đi tắt đường núi này cũng không xa đâu ạ. Thế à? Vâng. Nếu như mẹ tới nhà con ở, anh Sung mà đi công tác về sớm
thì có thể con cũng sắp xếp được thời gian để đi cùng với mẹ đấy ạ. Thế thì tốt quá con ạ. Thôi mẹ đừng buồn quá nhé, cũng về tới nhà của con rồi. Mẹ vào đây đi ạ? Ở đây đi, để con cất gùi và mở khóa cửa đã. Con vào con mở khóa đi. Mình tới đây tự nhiên mình lại làm phiền cho các con quá. Nhưng thôi, mình cũng không biết ở đâu cả, thì mình cũng ở vậy với các con thôi. Mẹ vẫn đang buồn về chuyện của bố con ạ? Lúc đi trên đường con thấy mẹ buồn nên con cũng không dám hỏi. Bây giờ mẹ có thể kể cho con nghe rõ mọi chuyện được không ạ? Chuyện là như thế này con ạ. Mẹ cũng nói với bố con nhiều lần rồi. Bố con cứ đón non về đấy ở. Mẹ cũng không đồng ý, cho nên là mẹ không còn cách nào nữa, mẹ mới phải rời ra đi con ạ. Tại sao mẹ lại phải làm như vậy ạ? Ngôi nhà đó bố và mẹ cũng mất rất nhiều công sức để xây dựng nên. Và thời gian vừa rồi bố và mẹ cũng đã phải sửa sang lại. Tại sao mẹ lại phải rời đi? Nếu như mẹ không đồng ý, mẹ cũng có thể bảo anh Long rời đi mà. Tại sao cũng chỉ vì chuyện của anh ấy mà bố mẹ lại trở nên bất hòa? Con cảm thấy như vậy cũng không vui đâu ạ. Mẹ không muốn Long về đó, cho nên mẹ cũng phải rời đi ra đi với con ạ. Nhưng con cũng không hiểu tại sao chỉ về chuyện của anh Long mà bố mẹ trở lên như vậy. Thế mà anh Long cũng để yên như vậy sao? Anh ấy không phản ứng gì à mẹ? Có, Long cũng vẫn rời đi, nhưng bố con vẫn giữ Long ở lại đấy con ạ. Mẹ không nghe. Như vậy cũng khó mẹ nhỉ. Mà thôi, mẹ cũng đi đường xa vất vả suốt từ hôm qua tới giờ rồi. Thì mẹ cứ nghỉ ngơi đi, để con đi nấu cơm rồi chúng ta ăn ạ. Thôi, thế mẹ cũng đi nấu cơm cùng với con và hai mẹ con cùng làm cho nó vui con ạ. Thôi, không cần đâu ạ. Để con nấu một chút là xong thôi ạ. Thôi, con đi nấu cơm đi. Thì mẹ ra vườn để mẹ hái rau giúp con. Vâng ạ. Mình cũng chung sống với ông á, cũng rất lâu rồi. Mà không hiểu tại sao ông lại thay đổi như vậy. Mình cũng thấy rất là buồn. Ra ơi, Dạ. giá con ở đâu? Để mẹ ra mẹ hái rau. Đây mẹ ơi, mẹ hái rau giúp cho con với. Trời cũng mưa rồi, mình xuống mình hái rau thôi. May là mình cũng gặp Duyên ở trên đường, thì mình cũng về được đến đây.
Nếu như mình ở đó thì không biết là mưa gió thì mình ở ra làm sao. Đậu bắp đây cũng nhiều quả quá, không biết là Duyên đã hái đi quả đi chợ chưa. Đậu bắp sai quá. Mình kể chuyện cho Duyên ấy. Cái này Duyên nó biết, nó cũng suy nghĩ nhiều và nó buồn đấy. Thôi, mình hái như vậy thôi. Hái nghĩa ra là mình cũng không nên nói cho Duyên biết cái chuyện này. Mẹ thấy con rồng hàng rào sắn kia cũng rất là đẹp. Mà nay mai mà có rau làm dừa ăn ngon lắm con ạ. Vâng, con có ý định là như vậy đấy mẹ. Ừ. Cũng may là con tình cờ đi qua đó lại gặp được mẹ chứ. Bây giờ trời mưa như vậy, mẹ ở đó thì con nghĩ rằng chắc cũng không ổn đâu. Bởi vì ngôi nhà đó cũng dột, không thể che chắn được đâu ạ. Ừ. Mẹ cũng cảm ơn con nhiều con ạ. Không có gì đâu mẹ. Nước cũng sôi rồi đấy mẹ. Ừ, mẹ cũng xong rồi, để mẹ rửa con nhé. Dạ. Đây con ơi, đây rồi. Vâng. Dạ. Con có nấu cái gì nữa không? Phải cần mẹ giúp nữa không? Thôi mẹ cứ vào trong nhà nghỉ đi. Con nấu một lát nữa là xong thôi ạ. Ừ. Mình cũng không hiểu sao bố không vì mẹ mà lại vì anh Long mà lại làm như thế nhỉ. Mà nếu là mình cũng sẽ không ở như vậy giống anh Long đâu. Chẳng lẽ vợ chồng sống bấy lâu mà lại không bằng người mới đến đây hay sao? Mình buồn quá. Mẹ ơi, thôi mẹ cũng đừng buồn nữa. Mẹ cứ buồn như vậy cũng không giải quyết được việc gì đâu ạ. Con nấu cơm xong rồi, mẹ ra ăn đi ạ. Ừ, mẹ cũng buồn lắm con ạ. Thôi không sao đâu mẹ. Mình cứ ăn cơm vào rồi không suy nghĩ nhiều nữa thì mọi chuyện nó sẽ nhẹ nhàng hơn thôi ạ. Ừ. Đi mẹ. Duyên ơi, Dạ. Sung đi công tác thì có về ăn cơm không con? Anh ấy đi công tác nhiều ngày cũng không về ăn cơm đâu mẹ ạ. Vậy à? Vâng ạ. Để con đơm cơm mẹ con mình cùng ăn. Ừ. Mình ăn
ăn cơm nhỉ? Ừ. Cơm cũng chẳng có gì, còn ít thịt của bữa trước thì con cũng để lại và do chút đậu bắp mẹ vừa hái thôi ạ. Thế con ăn cơm đi. Vâng, con mời mẹ ăn cơm. Mẹ ăn miếng thịt đi. Chuyện mẹ kể cho con như vậy thì con xem có cách nào mà con giúp cho mẹ được không? Vâng, thôi mẹ cứ ăn cơm đi, từ từ rồi con nghĩ xem có cách nào không ạ. Ừ. Mẹ cứ ăn nhiều vào cho khỏe, không phải suy nghĩ gì nhiều đâu ạ. Mọi chuyện cũng sẽ có cách giải quyết thôi.